Bộ phim Thăng Long Kinh đô Đại Việt 1000 năm kể chuyện các triều đại phong kiến. Tác giả Trần Kim Thanh, sản xuất tháng 5 năm 2025. Phần 1. Lý Công Uẩn sáng suốt định đô ở Thăng Long. Lịch sử còn ghi, năm 1010, Đức vua Lý Công Uẩn rời đô từ Hoa Lư về thành Đại La, đổi tên là thành Thăng Long. Đây là quyết định sáng suốt có tầm chiến lược dài lâu, đi trước thời đại cả nghìn năm của vị vua anh Minh. Vì Hoa Lư là vùng đất núi đồi trùng điệp, địa hình hiểm trở, chia cắt, dễ thủ, khó công nhưng không thuận lợi cho sự phát triển dài lâu của kinh đô một quốc gia. Tích Cú chép rằng, khi đoàn rời đô của nhà vua vừa đến đất Đại La, vua nhìn thấy hình ảnh rồng vàng bay lên trời nên đổi tên thành Thăng Long với ý nghĩa là rồng bay lên. Kể từ đây, Thăng Long chính thức trở thành kinh đô của Đại Việt và kéo dài suốt nghìn năm qua các triều đại Lý, Trần, Lê. Kinh thành Thăng Long gồm 3 vòng thành bao bọc nhau, phía ngoài là La Thành hay Đại La Thành, ở giữa là Hoàng Thành, Cấm Thành là vòng thành trong cùng bao quanh toàn bộ cung cấm của nhà vua. Đến thời Nguyễn, thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20, khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội có tên thành Hà Nội. Lúc này, quy mô đã thu nhỏ lại trong phạm vi Cấm Thành và Hoàng Thành Thăng Long, thay đổi chức năng, trở thành trung tâm đầu não của Bắc Thành thời Nguyễn. Thành Hà Nội kiến trúc kiểu vô băng xây dựng năm 1802 đến năm 1805 trên nền của thành cũ thời Lê. Thành hình vuông, có 5 cửa là Bắc, Đông, Tây, Đông Nam và Tây Nam. Khu di sản này hiện nay có diện tích rộng 18,3 ha, bao gồm quần thể di tích kiến trúc, di tích khảo cổ và di tích cách mạng. Trải qua nghìn năm, kinh thành Thăng Long chứng kiến biết bao sự đổi thay của đất nước, thịnh suy của các triều đại. Triều đại đầu tiên định đô ở Thăng Long là nhà Lý, kéo dài 216 năm, truyền ngôi được 9 đời. Đánh dấu từ khi nhà Lý giành được quyền lực từ tay nhà Tiền Lê, năm 1009 Lý Công Uẩn lên ngôi, đến năm 1225 Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho chồng là Trần Cảnh. 9 đời vua Lý trị vì bao gồm Lý Thái Tổ, năm 1010 đến năm 1028, Lý Thái Tông, năm 1028 đến năm 1054, Lý Thánh Tông, năm 1054 đến năm 1072, Lý Nhân Tông, năm 1072 đến năm 1127, Lý Thần Tông, năm 1127 đến năm 1138, Lý Anh Tông, năm 1138 đến năm 1175, Lý Cao Tông, năm 1175 đến năm 1210, Lý Huệ Tông, năm 1210 đến năm 1224, và Lý Chiêu Hoàng, năm 1224 đến năm 1225. Nhà Lý có công, bên ngoài thì đuổi quân nước Đại Lý, 1014, đánh Tống, năm 1075 đến năm 1077, Bình Chiêm, bên trong thì chỉnh đốn võ bị, chỉnh trang pháp luật, tạo nền móng vững chắc cho các triều đại sau. Trong giai đoạn lịch sử này, có những nhân vật lịch sử lẫy lừng, chúng xuất hiện như Lý Thường Kiệt, Tô Hiến Thành. Trận đánh của Lý Thường Kiệt năm 1075 sang đất Tống, Trung Quốc, đánh 3 thành Châu Khâm, Châu Liêm và Ung Châu, tiêu hao sinh lực địch trước khi chúng sang xâm chiếm Đại Việt là chiến công vang dội, có 102 trong lịch sử Việt Nam. Năm 1076, quân Tống sang xâm lược Đại Việt lần thứ hai, những trận đánh hào hùng trên phòng tuyến sông Như Nguyệt, sông Cầu, tỉnh Bắc Ninh ngày nay, do Lý Thường Kiệt chỉ huy đã cầm chân, ăn mòn ý chí quân xâm lược, buộc chúng phải đàm phán và rút về nước. Tên tuổi danh tướng tài ba, lỗi lạc sáng mãi trong lịch sử dân tộc. Nhưng do Lý Cao Tông, lên ngôi 1175 mất 1210, ăn chơi vô độ, để cho loạn thần nhiễu nhương, loạn lạc nổi lên khắp nơi, lòng dân oán thán. Sự nghiệp nhà Lý bắt đầu suy yếu từ đây, Lý Huệ Tông thì nhu nhược, bỏ bê triều chính, đem Giang Sơn phó thác cho ngoại tộc, khiến cơ nghiệp chuyển từ nhà Lý sang nhà Trần. Mời các bạn đón xem phần 2 có tựa đề Rực rỡ Trần Triều và Hồ Quý Ly soán ngôi. Bộ phim Thăng Long Kinh đô Đại Việt 1000 năm kể chuyện các triều đại phong kiến. Tác giả Trần Kim Thanh, sản xuất tháng 5 năm 2025. Phần 2. Rực rỡ Trần Triều và Hồ Quý Ly soán ngôi.
Triều đại thứ hai đóng đô ở kinh thành Thăng Long là nhà Trần, bắt đầu từ năm 1225, khi Lý Chiêu Hoàng nhường ngôi cho Trần Cảnh, tức vua Trần Thái Tông đến 1400, quyền lực đổi ngôi sang nhà Hồ bởi Hồ Quý Ly. Trong 175 năm trị vì, có 12 đời vua và 7 năm hậu Trần, năm 1047 đến năm 1414, với 2 đời vua. Thời gian trị vì của nhà Trần tuy không dài so với các triều đại Lý và hậu Lê nhưng là một trong những triều đại phong kiến rực rỡ nhất, nổi tiếng nhất trong lịch sử Việt Nam. Nổi bật là những chiến công oai hùng trong 3 lần kháng chiến chống quân Mông Nguyên xâm lược. Lần 1 vào năm 1258, lần 2 năm 1285, lần 3 từ năm 1287 đến năm 1288. Các đời vua Trần trị vì gồm Trần Thái Tông, năm 1225 đến năm 1258, Trần Thánh Tông, năm 1258 đến năm 1272, Trần Nhân Tông, năm 1278 đến năm 1293, Trần Anh Tông, năm 1293 đến năm 1314, Trần Minh Tông, năm 1314 đến năm 1329, Trần Hiến Tông, năm 1329 đến năm 1341, Trần Dụ Tông, năm 1341 đến năm 1369, Trần Nghệ Tông, năm 1370 đến năm 1372, Trần Duệ Tông, năm 1372 đến năm 1377, Trần Phế Đế, năm 1377 đến năm 1388, Trần Thuận Tông, năm 1388 đến năm 1398, Trần Thiếu Đế, năm 1398 đến năm 1400, nhà hậu Trần có Trần Ngỗi Giản Định Đế, năm 1407 đến năm 1409, Trần Quý Khoáng Trùng Quang Đế, chưa rõ năm lên ngôi mất 1414. Các vua nhà Trần được lịch sử đánh giá, đa phần đều là những con người tài hoa, anh minh và yêu nước, thương dân, có nhiều cống hiến cho sự nghiệp dựng nước và giữ nước của dân tộc. Bộ máy chính quyền thời Trần được xây dựng hoàn thiện hơn so với thời Lý. Các vua sớm nhường ngôi cho thái tử về làm thái thượng hoàng. Ngôi sớm có chủ tránh được việc tranh giành như các triều trước. Thời kỳ này, đạo giáo, nho giáo và Phật giáo ảnh hưởng sâu sắc đến triều đại cũng như đời sống xã hội, tạo ra cục diện tam giáo đồng nguyên. Thái thượng hoàng Trần Nhân Tông được lịch sử ghi nhận là một danh nhân văn hóa nổi tiếng, người bảo trợ Phật giáo và đạo giáo, thành lập thiền phái Trúc Lâm Yên Tử nổi tiếng và truyền đến đời nay. Bên cạnh đó, những danh thần Đoàn Nhữ Hài, Mạc Đĩnh Chi, Nguyễn Hiền, Nguyễn Trung Ngạn, Trương Hán Siêu, Chu Văn An, Trần Quang Triều, Trần Khát Chân là những cái tên nổi danh về tri thức, thơ văn, góp phần to lớn tạo nên thời kỳ hưng thịnh văn hóa nhà Trần. Trong triều đại nhà Trần, quân đội rất thiện chiến nhất với thủy binh, kỵ binh, bộ binh, tượng binh. Thời kỳ lịch sử này cũng đã sinh ra, nuôi dưỡng những nhân vật lịch sử kiệt xuất, có nhiều đóng góp to lớn cho sự phát triển hưng thịnh của nhà Trần như Trần Tự Khánh, Tô Trung Từ, Trần Thị Dung, Trần Thủ Độ. Nhiều tôn thất hoàng gia như Chiêu Minh Đại Vương Trần Quang Khải, Chiêu Văn Đại Vương Trần Nhật Duật, Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn và Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư, Trần Quốc Toản, Trần Bình Trọng, Phạm Ngũ Lão đều là những tướng cầm quân tài ba, có vai trò quan trọng trong chiến thắng quân xâm lược Mông Nguyên vào những năm 1258, 1285 và 1287. Sau khi Trần Nghệ Tông mất, hầu hết quyền hành đều rơi vào tay Lê Quý Ly, vốn gốc họ Hồ, ai chống đối đều bị giết hại. Năm 1397, Lê Quý Ly cho xây dựng thành An Tôn, nay thường gọi là thành nhà Hồ, thuộc huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, bắt vua Trần Thuận Tông rời đô về đó. Sau đó, lại ép vua nhường ngôi cho cháu ngoại của mình mới 3 tuổi và giết chết vua. Những quý tộc nhà Trần chống lại đều bị Lê Quý Ly giết sạch. Đây là những bước chuẩn bị để Lê Quý Ly cướp ngôi nhà Trần. Cuối cùng, Lê Quý Ly giáng vua thành vương và tự mình lên ngôi đổi họ thành Hồ Quý Ly. Năm 1400, triều đại chuyển giao sang nhà Hồ, đổi tên nước là Đại Ngu. Nhưng do giành ngôi không chính danh, không thu phục được lòng dân, nhà Hồ đã nhanh chóng để đất nước rơi vào tay quân Minh xâm lược. Hai vua hậu Trần nỗ lực khôi phục nhà Trần trong 7 năm nhưng thất bại. Khi những nỗ lực kháng chiến chống quân Minh của vị vua hậu Trần thứ 14 Trùng Quang Đế thất bại, cũng là dấu chấm hết của triều đại rực rỡ này.
Đây là khúc anh hùng ca bi tráng cuối cùng của Trần Triều. Hào khí Đông A còn vang vọng mãi muôn đời. Từ đây, quân Minh đặt ách đô hộ lâu dài và tàn bạo lên đất nước ta. Mời các bạn đón xem tiếp phần 3 có tựa đề Nhà Hậu Lê và cục diện Nam Bắc Triều, Trịnh Nguyễn phân tranh. Bộ phim Thăng Long Kinh Đô Đại Việt 1000 năm kể chuyện các triều đại phong kiến. Tác giả Trần Kim Thanh, sản xuất tháng 5 năm 2025. Phần 3 Nhà Hậu Lê và cục diện Nam Bắc Triều, Trịnh Nguyễn phân tranh. Triều đại thứ 3 đóng đô ở kinh thành Thăng Long là nhà Hậu Lê. Trong 10 năm, năm 1418 đến năm 1427, Lê Lợi dựng cờ khởi nghĩa ở Lam Sơn, đã cùng quân dân đánh đuổi quân Minh ra khỏi bờ cõi. Năm 1428, Lê Thái Tổ, Lê Lợi, lên ngôi, lập nên nhà Hậu Lê, tồn tại đến năm 1789. Như vậy, nhà Hậu Lê tồn tại được 355 năm. Đây là triều đại lâu dài nhất so với các triều đại phong kiến Việt Nam. Nhà Hậu Lê được chia làm hai thời kỳ lịch sử. Thời kỳ thứ nhất là Lê Sơ, kéo dài 99 năm với 11 đời vua, từ khi Lê Lợi lên ngôi 1428 đến 1527. Thời kỳ thứ hai là Lê Trung Hưng, kéo dài 256 năm, năm 1533 đến năm 1789, với 16 đời vua. Trước đó, năm 1527, Mạc Đăng Dung phế bỏ vua Lê Cung Hoàng, lập ra nhà Mạc. Ban đầu, nhà Mạc định đô ở Thăng Long, gọi là Bắc Triều, quản lý từ Ninh Bình ra phía Bắc. Từ Ninh Bình trở vào gọi là Nam Triều. Năm 1533, tướng Nguyễn Kim Tôn phò Lê Duy Ninh, một người thuộc dòng dõi nhà Lê để khởi binh chống lại nhà Mạc. Năm 1592, Nam Triều chiếm được thành Thăng Long, nhà Mạc chạy về Cao Bằng. Đầu thời kỳ Lê Trung Hưng, nhà Lê và nhà Mạc chia đôi Đại Việt. Hai bên đánh nhau suốt mấy chục năm, khiến cho cuộc sống của người dân lầm than, ly tán. Nguyễn Kim chết, con rể Trịnh Kiểm tiếp tục cuộc chiến tranh chống lại nhà Mạc. Thời Mạc tuy tồn tại ngắn ngủi mấy chục năm, trải qua 5 đời vua, nhưng có những thành tựu nhất định, nhiều hiền tài xuất hiện như Trạng Trình Nguyễn Bình Khiêm, tiến sĩ Nguyễn Thị Duệ. Hậu kỳ Lê Trung Hưng, Đại Việt bị chia cắt bởi chúa Trịnh ở đàng ngoài và chúa Nguyễn ở đàng trong, thường gọi là Trịnh Nguyễn phân tranh. Năm 1558, Nguyễn Hoàng trấn thủ Thuận Hóa và xây dựng lực lượng, mở rộng về phương Nam. Xung đột Trịnh Nguyễn bắt đầu từ năm 1627. Hai bên đánh nhau không phân thắng bại nên lấy sông Danh làm giới tuyến chia đôi đất nước, phía Bắc là Lê Trịnh, phía Nam là nhà Nguyễn, tên gọi là đàng trong và đàng ngoài là như vậy. Đến khi Lê Chiêu thống cầu viện nhà Thanh đánh Tây Sơn, Hoàng đế Quang Trung, Nguyễn Huệ, lãnh đạo phong trào Tây Sơn lên ngôi, chấm dứt giai đoạn Lê Trung Hưng và sự tồn tại của nhà Hậu Lê. Thời Lê Trung Hưng tuy kéo dài, nhưng các vua nhà Lê mất thực quyền, chỉ tồn tại trên danh nghĩa. Mặc dù có nhiều thăng trầm và bị gián đoạn nhưng nhà Hậu Lê có ảnh hưởng lớn trong lịch sử Việt Nam và khu vực. Trích dẫn thông tin từ di tích Lam Kinh, Hậu Lê là triều đại mở nhiều khoa thi nhất, đến 98 khoa thi, kể từ khi bắt đầu lịch sử khoa bảng 1075. Triều đại này cũng dựng nhiều bia tiến sĩ nhất. Đây cũng là triều đại ban hành nhiều bộ luật nhất so với các triều đại phong kiến Việt Nam. Đó là các bộ luật như Luật Thư 1442, Quốc triều luật lệnh 1442, Lê Triều quan chế 1471, Quốc triều hình luật 1483, Thiên Nam Dư Hạ Tập 1483, Hồng Đức Thiện Chính Thư 1497, Quốc triều điều luật 1777, Khánh Tụng điều lệ 1777. Trong số các bộ luật này, Quốc triều hình luật, còn gọi luật Hồng Đức, là đỉnh cao của nền pháp luật phong kiến Việt Nam. Hết trích. Triều đại Hậu Lê còn xuất hiện nhiều nhân vật nổi tiếng có ảnh hưởng đến lịch sử Việt Nam như Lê Lai, Nguyễn Trãi, Nguyễn Xí, Đinh Liệt, Lê Niệm, Lê Lăng, Mạc Đăng Dung, Nguyễn Kim, chúa Bầu, các đời chúa Trịnh, các đời chúa Nguyễn. Mời các bạn đón xem tiếp phần 4 có tựa đề Đi tìm dấu vết vàng son lộng lẫy nghìn năm. Bộ phim Thăng Long Kinh Đô Đại Việt 1000 năm kể chuyện các triều đại phong kiến. Tác giả Trần Kim Thanh, sản xuất tháng 5 năm 2025. Phần 4 Đi tìm dấu vết vàng son lộng lẫy nghìn năm.
Trải qua thời gian hơn nghìn năm, vật đổi, sao rời, những lầu son, gác tía xưa kia, nay không còn. Những bậc đế vương hoàng bào rực rỡ uy quyền, những tột đỉnh vinh quang, xa hoa, lộng lẫy, những quần thần mũ cao áo dài, những hoàng hậu, vương phi, cung tần, mỹ nữ, lượt là gấm vóc, sáng ngời châu báu, đâu rồi? Tất cả, đều đã đi vào lịch sử, vào dĩ vãng mờ xa. Nơi đây, chỉ còn lại mặt thành quách lạnh lùng, phủ những lớp rêu mờ tháng năm. Những dấu vết còn lại được phát hiện, tập trung bảo tồn trong khu di sản Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội. Những dấu vết đó là minh chứng cho sự phát triển liên tục, xuyên suốt và dài lâu của kinh thành Thăng Long, kinh đô Đại Việt từ thế kỷ 11-18, tức nước Việt Nam ngày nay. Di tích Đoan Môn là cửa chính dành cho nhà vua ra vào cấm thành. Tích cũ ghi, tại vị trí cổng Đoan Môn, từ thời Lý đã có cổng tên gọi là Ngũ Môn Lâu. Tuy nhiên, kiến trúc như hiện nay còn lại, được xây dựng từ thời Lê Sơ và sửa sang vào thời Nguyễn. Di tích chính Bắc Môn, hay còn gọi là cửa Bắc. Đây là cổng thành duy nhất trong 5 cổng còn lại của thành Hà Nội thời Nguyễn. Hiện nay, trên vọng lâu của Bắc Môn thờ hai vị tổng đốc Nguyễn Tri Phương và Hoàng Diệu đã tuẫn tiết khi thành rơi vào tay quân Pháp. Tên của hai vị đã dùng đặt tên cho hai phố lớn rất đẹp quanh thành. Cửa Bắc dùng đặt tên một phố gần đó. Di tích nền điện Kính Thiên còn nền cũ và bậc thềm cùng đôi rồng đá. Xưa kia, điện Kính Thiên là nơi thiết triều của nhà vua, được xây dựng trên núi Long Đỗ, rốn rồng. Thời Lý, nơi này là điện Càn Nguyên, thời Lý Trần là điện Thiên An. Di tích cổng hành cung thời Nguyễn, hiện nay còn 8 cổng và một số đoạn tường bao bằng gạch vồ. Khu vực này được xây bao từ Đoan Môn quanh nội điện để vua làm việc và nghỉ ngơi khi Bắc tuần. Di tích Hậu Lâu hay còn gọi là Tĩnh Bắc Lâu, lầu công chúa, xây dựng từ thời Nguyễn. Hiện nay, trên tầng 2 còn thờ Tam Tôn là các vị thần tối cao của đạo giáo. Di tích Kỳ Đài hay còn gọi là Cột Cờ Hà Nội, cao hơn 33 mét, được xây dựng trên nền cũ của Tam Môn. Hiện nay, nằm ở phía đường Điện Biên Phủ. Khu di tích khảo cổ 18 Hoàng Diệu, nằm phía tây nền điện Kính Thiên. Tại đây, đã tìm thấy nhiều tầng văn hóa, dấu vết kiến trúc và cổ vật có niên đại trên 1.300 năm, từ thời Đại La, thế kỷ 7, 9, đến thời Đinh Tiền Lê, thế kỷ 10, thời Lý, năm 1009 đến năm 1225, thời Trần, năm 1226 đến năm 1400, thời Lê Sơ, năm 1428 đến năm 1527, thời Mạc, năm 1527 đến năm 1592, thời Lê Trung Hưng, năm 1592 đến năm 1789, và thời Nguyễn, năm 1802 đến năm 1945. Trong khu di sản Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội còn có di tích cách mạng, nhà hầm D67 và hầm chỉ huy tác chiến. Nơi đây, các cơ quan đầu não, chỉ huy tác chiến của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có những cuộc họp quan trọng trong kháng chiến chống Mỹ. Năm 2010, khu di sản Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội được công nhận là di sản văn hóa thế giới. Kinh thành Thăng Long 1000 năm, trải qua biết bao thăng trầm, bao biến cố lịch sử. Số phận, suy của các dòng họ nắm quyền điều hành chi phối, quyết định lớn đến sự thịnh suy của đất nước qua mỗi thời kỳ lịch sử. Nhưng có một điều thuộc về quy luật, luôn bất biến, luôn xuyên suốt những triều đại từ cổ chí kim, từ Đông sang Tây. Đó là khi những người nắm quyền điều hành đất nước biết yêu nước, thương dân, đặt lợi ích quốc gia, dân tộc lên hàng đầu thì sẽ được muôn dân ủng hộ và trở nên cường thịnh. Trái lại, dùng chính sách cai trị hà khắc, ăn chơi sa đọa, vơ vét, buông lỏng, mặc sức cho quan tham lộng hành, nhũng nhiễu khiến cho cuộc sống người dân khốn khó, lầm than, lòng người ly tán thì đều đi đến kết cục diệt vong. Các đời vua cuối cùng của các triều đại Lý, Trần, Lê là một ví dụ. Đó là những bài học xương máu, vinh nhục lịch sử mãi mãi còn ghi.